Sơ đồ của hệ thống pháo phản lực BM-21 này trông giống như một ổ cắm điện gắn trên xe tải, với 40 ống phóng được hàn cố định. Việc nạp đạn thủ công mất tới 30 phút. Tuy nhiên, các hệ thống radar phản pháo hiện đại có thể theo dõi quỹ đạo của đạn pháo ngay sau khi khai hỏa và chỉ trong chưa đầy 30 giây có thể dẫn bắn một đòn phản kích vào vị trí của bệ phóng. Ngay cả khi kíp chiến đấu kịp khai hỏa và sống sót, họ vẫn phải đối mặt với một vấn đề khác. Bản đồ từ trên cao này cho thấy quỹ đạo của một quả rocket không điều khiển. Do các loại rocket thế hệ cũ hoàn toàn bay theo quỹ đạo đạn đạo mà không có khả năng tự hiệu chỉnh, chỉ một cơn gió ngang bất ngờ trong hành trình bay dài cũng có thể đẩy điểm rơi thực tế lệch hàng trăm mét khỏi mục tiêu dự kiến. Nếu một hệ thống vũ khí vừa nạp đạn chậm, vừa không thể thích ứng với điều kiện thời tiết, lại cực kỳ dễ bị phản pháo, thì nó khó có thể tồn tại trước một đối thủ có khả năng cơ động nhanh và phản ứng tức thời. Video này cho thấy một chiến hạm đang lao đi giữa những con sóng lớn. Việc tấn công một mục tiêu như vậy từ khoảng cách 150 km bằng hỏa lực mặt đất là nhiệm vụ vô cùng khó khăn. Con tàu di chuyển với tốc độ cao, mặt biển không có các mốc cố định, còn mục tiêu liên tục thay đổi hướng và vị trí. Trong lịch sử, các quân đội thường giải quyết bài toán này bằng cách mua các loại tên lửa hành trình chống hạm chuyên dụng có giá thành cực kỳ đắt đỏ. Pháo binh mặt đất thông thường đơn giản là không đủ chính xác để đánh trúng một mục tiêu đang di chuyển trên biển. Nhưng điều đó đã thay đổi khi những bức ảnh bị rò rỉ từ một hội nghị của Bộ Tư lệnh Pháo binh Việt Nam hé lộ một hệ thống mới mang định danh TLD-01, giới quan sát bắt đầu chú ý. Các kỹ sư của Viettel đã phát triển hệ thống này hoàn toàn từ con số 0 nhằm giải quyết một bài toán vật lý rất cụ thể. Làm thế nào để theo dõi và tiêu diệt mục tiêu hàng hải đang di chuyển từ đất liền bằng chi phí thấp hơn nhiều so với tên lửa chống hạm chuyên dụng? Giải pháp của họ là đưa sức mạnh xử lý của một tên lửa dẫn đường vào bên trong thân một quả rocket pháo phản lực tiêu chuẩn. Nhờ đó, lực lượng mặt đất có thể săn đuổi tàu chiến mà không cần đầu tư vào một chương trình tên lửa chống hạm đắt đỏ. Thiết kế mô đun hoàn toàn mới. Để chế tạo TLD-01, Việt Nam phải từ bỏ triết lý thiết kế kiểu Liên Xô tồn tại hàng chục năm qua, trong đó các ống phóng được hàn cố định vào xe mang phóng. Thay vào đó, hệ thống được xây dựng theo triết lý phương Tây với các cụm phóng mô đun có thể tháo lắp. Khung xe được thiết kế với các khoang mở để tiếp nhận các mô đun đạn đã được nạp sẵn từ trước. So sánh hai hệ thống. Bên trái, quy trình nạp đạn thủ công mất khoảng 30 phút. Bên phải, một cần câu nhấc cụm phóng rỗng ra khỏi xe và đặt vào một mô đun đạn. Toàn bộ quá trình chỉ mất chưa đầy 5 phút. Tốc độ này cho phép kíp chiến đấu thực hiện chiến thuật mà pháo binh hiện đại gọi là bắn và cơ động. Hệ thống khai hỏa loạt đạn, xe tiếp đạn nhanh chóng thay thế mô đun phóng, rồi toàn bộ xe lập tức rời vị trí trước khi radar đối thủ kịp tổ chức phản kích. Việc thay thế nguyên cụm đạn thay vì nạp từng quả rocket giúp giảm đáng kể thời gian lộ diện và tăng cơ hội sống sót để tiếp tục thực hiện đợt bắn thứ hai. Từ rocket thành tên lửa thông minh. Sống sót sau khi khai hỏa mới chỉ là bước đầu. Khi TLD-01 và biến thể tầm xa 150 km TLDD-02 bay trên không, chúng được điều khiển bởi các bộ vi xử lý tích hợp cùng các cánh lái khí động học. Mô hình cắt lớp 3D cho thấy cơ chế hoạt động bên trong. Các con quay hồi trú và bộ thu tín hiệu GPS liên tục gửi dữ liệu vị trí đến bộ xử lý trung tâm. Sau đó, bộ xử lý điều khiển các cánh lái bên ngoài để hiệu chỉnh quỹ đạo, chống lại tác động của gió ngang và duy trì đường bay chính xác. Tuy nhiên, một hành trình dài 150 km có thể kéo dài nhiều phút. Khi quả đạn tới khu vực mục tiêu, con tàu có thể đã rời xa vị trí ban đầu. Để giải quyết vấn đề này, các kỹ sư đã tích hợp một đầu dò tự dẫn hoàn toàn độc lập vào phần mũi của quả đạn cỡ 300mm. Khi tiếp cận khu vực mục tiêu, đầu dò sẽ tự kích hoạt và quét mặt biển bằng radar riêng để tìm kiếm chiến hạm đối thủ. 3 phương thức săn tìm mục tiêu. Đầu dò có thể hoạt động theo 3 chế độ. 1. Radar chủ động. Phát sóng radar và nhận tín hiệu phản xạ từ thân tàu để xác định mục tiêu. 2. Cảm biến hồng ngoại. Khóa vào nguồn nhiệt phát ra từ động cơ và hệ thống năng lượng của tàu. 3. Do tín hiệu radar. Lần theo tín hiệu radar do chính đối thủ phát ra. Sự kết hợp giữa hệ thống phóng mô đun, khả năng hiệu chỉnh quỹ đạo giữa hành trình, đầu dò tự dẫn đa mô đồ đã biến TLD-01 thành một loại đạn pháo chi phí thấp nhưng có khả năng tác chiến tương đương nhiều loại tên lửa thông minh cao cấp. Giá trị chiến lược vượt xa bản thân vũ khí. Việc thu nhỏ toàn bộ hệ thống dẫn đường quán tính INS, bộ thu GPS và đầu dò tự dẫn đa mô đồ vào trong một ống đạn đường kính 300mm đòi hỏi trình độ rất cao về vi xử lý, điện tử quân sự, cơ khí chính xác, công nghệ chế tạo. Đây là năng lực mà chỉ một số ít cường quốc quân sự trên thế giới có thể tự chủ hoàn toàn. Nhưng giá trị lớn nhất của TLD-01 có thể không nằm ở khả năng chiến đấu. Bản đồ số này cho thấy rủi ro tiềm ẩn khi mua các hệ thống vũ khí công nghệ cao từ nước ngoài.
Nhiều loại vũ khí xuất khẩu hiện đại thường đi kèm khóa phần mềm, cơ chế kiểm soát từ xa hoặc các công tắc vô hiệu hóa kỹ thuật. Điều đó có nghĩa là quốc gia bán vũ khí vẫn nắm giữ đòn bẩy chiến lược. Nếu nhà cung cấp cắt nguồn phụ tùng hoặc thu hồi quyền truy cập phần mềm do áp lực địa chính trị, một mạng lưới phòng thủ trị giá hàng tỷ đô la có thể nhanh chóng trở nên vô dụng. Nền tảng cho quyền tự chủ chiến lược. Giá trị thực sự của TLD-01 nằm ở chỗ toàn bộ chuỗi công nghệ được phát triển trong nước. Viettel tự viết mã nguồn điều khiển, tự điện danh các vi chip, tự chế tạo thân đạn và hệ thống phóng. Vì làm chủ hoàn toàn công nghệ, Việt Nam có thể sản xuất hàng loạt khi cần thiết. Nâng cấp thuật toán dẫn đường, tự do điều động và sử dụng, không phải chờ đợi hoặc xin phép bất kỳ nhà cung cấp ngoài quốc nào. TLD-01 mang lại cho quân đội một công cụ phòng thủ bờ biển có độ chính xác cao, chi phí hợp lý và khả năng tác chiến hiện đại. Quan trọng hơn, bằng việc làm chủ cả phần cứng lẫn phần mềm, Việt Nam đã đặt nền móng cho một năng lực quốc phòng dựa trên quyền tự chủ hoàn toàn thay vì sự phụ thuộc vào nguồn cung bên ngoài.